Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý Phật tử và các bạn hữu duyên. Trong cuộc đời mỗi người, tình thân luôn là sợi dây gắn kết thiêng liêng và bất diệt. Dù cho người thân ta còn hay đã khuất, dù gần gũi hay xa cách, trái tim ta vẫn luôn hướng về họ bằng một tình cảm chân thành, sâu đậm. Có một món quà vô hình nhưng lại chan chứa năng lượng yêu thương, an lành và tỉnh thức. Đó là sự hồi hướng công đức. Mời quý vị cùng lắng lòng bước vào hành trình khám phá giá trị đích thực của món quà vô hình này, món quà chân thành của mỗi người con Phật. Hồi hướng công đức là một phần không thể thiếu trong mỗi thời công phu tụng kinh, niệm Phật, hành thiện hay bố thí. Dù hành động nhỏ hay lớn, người học Phật đều phát nguyện hồi hướng tất cả những gì mình làm được cho muôn loài chúng sanh, và đặc biệt là đến cha mẹ, tổ tiên, người thân yêu đã khuất hay còn đang hiện hữu. Hồi hướng không làm mất đi công đức của người hành trì, mà ngược lại giúp mở rộng tâm lượng, phá tan ngã chấp và làm cho công đức ấy thêm phần viên mãn. Đó là một sự chuyển hóa diệu kỳ khi ta dâng tặng điều lành cho người khác. Chính là lúc tâm ta thêm sáng, phước ta thêm sâu. Người đời thường hay tặng nhau quà, lời chúc, nhưng có một thứ quà vượt lên trên mọi hình thức vật chất. Đó là năng lượng thiện lành từ sự tu hành chân thật. Hồi hướng công đức chính là món quà đó. Khi một người con chí tâm niệm Phật và hồi hướng công đức cho cha mẹ, thì những năng lượng an lành ấy sẽ tác động đến cảnh giới tâm linh nơi cha mẹ đang tồn tại. Với người còn sống, năng lượng này sẽ hỗ trợ chuyển hóa tâm tánh, giúp họ an vui. Với người đã khuất, đây là ánh sáng dẫn đường, giúp họ rời khỏi mê lộ, hướng đến cảnh giới an lành hơn. Trong giáo lý nhà Phật, đặc biệt là Tịnh Độ Tông, sự hồi hướng có khả năng kết nối hai thế giới hữu hình và vô hình. Khi người hành giả phát nguyện hồi hướng công đức cho người thân, không những người nhận được lợi lạc, mà người hồi hướng cũng tự mở rộng lòng từ và nuôi dưỡng công đức sâu dày. Gieo một niệm lành nơi tâm, cả hai thế giới đồng thấm nhuần từ quang. Người nhận như gió mát lành, người cho lòng nhẹ nghiệp tan theo ngày. Hồi hướng là sự cho đi không cần hồi đáp, là tình yêu thương không biên giới, là sự tỉnh thức trong từng câu niệm Phật, mong cầu cho người thương được an lạc dù thân xác đã không còn. Đã bao lần trong đời ta bất lực nhìn người thân ra đi mà không thể làm gì. Nhưng giờ đây, người con Phật hiểu rằng niệm Phật và hồi hướng chính là cách để tiếp tục yêu thương, tiếp tục đồng hành cùng người thân trong một hành trình cao hơn. Không còn tay để nắm, không còn lời để trao, nhưng còn câu A Di Đà dẫn lối hồn mẹ đi vào cõi an. Niệm Phật không chỉ là sự tự độ, mà còn là hạnh nguyện độ tha. Hồi hướng công đức là nhịp cầu để người sống kết nối với người mất, giúp họ bớt đau khổ, sám hối lỗi lầm và có duyên gặp được ánh sáng của Phật Pháp. Hơn thế nữa, sự hồi hướng chân thành còn có thể chuyển hóa tâm thức của người đang sống, như cha mẹ, anh em, con cái. Có những người thân chưa tin Phật, chưa hiểu giáo Pháp, còn đang khổ đau, giận hờn, mê mờ. Nhưng khi ta lặng lẽ tu tập và hồi hướng công đức cho họ, thì chính năng lượng thanh tịnh ấy sẽ dần thấm vào tàn thức của họ, giúp họ khởi tâm lành, tỉnh thức trở lại. Đây là cách hóa độ không lời, cảm hóa bằng tâm, vô cùng mầu nhiệm và bền bỉ. Không cần giáo lý cao siêu, chỉ cần tâm sáng tình yêu chân thành. Một tiếng niệm Phật mỗi ngày gieo vào người thân mầm lành giác ngộ. Trong Tịnh Độ Tông, cái chết không phải là chấm hết, đó chỉ là bước chuyển của một hành trình dài hơn. Và hồi hướng là cách để ta tiếp tục yêu thương người thân, dù họ không còn hiện diện bằng thân xác nữa. Con vẫn gọi mẹ trong câu niệm Phật. Mỗi tiếng A Di Đà, con thấy bóng mẹ về. Dù mẹ đã đi xa, con vẫn còn mẹ trong lòng, trong ánh sáng của Tây Phương. Những lời cầu nguyện chân thành, những câu niệm Phật hồi hướng đều len lỏi,
vào thế giới vô hình, mang theo từ bi và tỉnh thức, chữa lành những khổ đau mà người thân ta từng mang theo. Tình thương chân thật không bị giới hạn bởi thân xác, không dừng lại ở hình bóng. Khi ta sống với tâm niệm từ bi, luôn nhớ nghĩ và hồi hướng cho người thân, thì tình yêu ấy vượt qua cả thời gian và không gian, tiếp tục nuôi dưỡng mối liên kết linh thiêng giữa cuộc đời. Hồi hướng công đức là một hình thức biểu lộ tình yêu sâu sắc, không lời, không điều kiện, không mong cầu đáp lại. Đó là tình yêu của sự buông xả, của trí tuệ và từ tâm, giúp cả người đi lẫn người ở lại cùng được lợi lạc. Có những người thân đã khuất vẫn còn vương mang, còn luyến ái, còn nghiệp lực. Việc người còn sống phát tâm tu hành, hồi hướng cho họ chính là tạo ra cơ hội để người quá vãng được thoát khổ, vãng sanh và tạo nên duyên sâu để chính mình sớm thành tựu đạo nghiệp. Hồi hướng không cần lễ nghi phức tạp, chỉ cần lòng chân thành, tâm thanh tịnh là đủ. Dưới đây là một hình thức hồi hướng đơn giản mà sâu sắc. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả, hồi hướng cho cha mẹ, thân bằng quyến thuộc nhiều đời, cho người thân đã mất, cho kẻ oán người thân, nguyện họ tiêu trừ nghiệp chướng, sớm vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Một buổi sớm niệm Phật, một chén cơm cúng dường, một thời kinh trì tụng, nếu đi kèm với tâm hồi hướng, thì mọi hành động nhỏ bé đều trở thành đại thiện nghiệp. Cuộc sống vốn vô thường, nhưng tình thương thì bất tận. Món quà đẹp nhất dành cho người thân không nằm trong vật chất, mà nằm trong tâm thành, trong tiếng niệm Phật, trong hạnh lành ta tích tụ từng ngày. Hồi hướng công đức không chỉ là để trả hiếu, mà là để mở rộng vòng tay từ bi, lan tỏa ánh sáng giác ngộ đến khắp pháp giới. Khi còn sống ta yêu bằng hành động, khi đã mất ta yêu bằng niệm Phật hồi hướng. Không một thương yêu nào là vô nghĩa khi tâm hướng về nhau bằng ánh sáng từ bi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe bài chia sẻ hôm nay. Cầu mong rằng những điều được chia sẻ sẽ chạm đến trái tim của quý vị, khơi dậy nơi bạn niềm tin, sự tỉnh thức và tình yêu vô điều kiện đối với người thân yêu của mình, dù họ đang còn hay đã khuất. Xin nguyện cầu quý vị, người thân luôn được an lạc trong từng hơi thở, từng câu niệm Phật và trong ánh sáng nhiệm màu của Phật A Di Đà. Nam mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh Cực Lạc Quốc. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật.